Những bức ảnh cận cảnh của Triệu Lệ Dĩnh cho thấy vẻ đẹp thanh tú hay một khuôn mặt người mẹ, tự nhiên, chân thực. Dưới ống kính độ phân giải cao, làn da trắng sứ và phong thái điềm tĩnh của Triệu Lệ Dĩnh đã phá vỡ định kiến cho rằng làm mẹ thì không đẹp. Với sự tự chủ và kiên trì, cô chứng minh rằng tuổi tác và địa vị không bao giờ là rào cản. Vẻ đẹp của cô không chỉ là chiến thắng của ngoại hình, đó là lời tuyên ngôn về sự tự quyết của người phụ nữ. Bạn có thể không hoàn hảo, nhưng bạn phải cam kết với chính mình. Có vẻ như câu nói, không có phụ nữ xấu, chỉ có phụ nữ lười biếng, nhưng dưới ống kính độ phân giải cao ngày nay, đó là một phép thử chân lý. Biết bao nữ minh tinh, một khi được ống kính độ phân giải cao ghi lại, làn da và lỗ chân lông của họ được phô bày một cách chi tiết, khiến mọi người phải thốt lên, đây mới là con người. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh, một người mẹ, lại là một ngoại lệ. Đứng giữa đám đông, làn da cô mịn màng như phấn hồng, gương mặt rạng rỡ, không hề nao núng trước ống kính cận cảnh. Bạn vẫn khăng khăng rằng, thời gian là dao chặt thịt, sao? Nhưng Triệu Lệ Dĩnh trước ống kính khiến người ta tự hỏi, thực ra nó đang nhắm vào ai? Tuổi tác, địa vị và kinh nghiệm thời gian đều trở thành lợi thế của cô. Vẻ đẹp này giống như một kỳ tích của người nổi tiếng. Những người nổi tiếng nữ khác phải làm gì? Trời ơi, chẳng phải đây chỉ là vấn đề về khuôn mặt của cô sao? Liệu đây có phải là giới hạn của tất cả các bà mẹ Trung Quốc, hay cô ấy chỉ đang đùa giỡn với cái mác mẹ? Như người ta vẫn nói, sắc đẹp là lẽ phải, ngành giải trí là một thế giới mà ngoại hình là tất cả, và các ngôi sao nữ liên tục sử dụng đủ mọi chiêu trò để duy trì vị thế của mình. Một số người dựa vào bộ lọc để làm mịn da, trong khi những người khác lại dựa vào thời gian dài và các liệu pháp đắt tiền. Nhưng sự ra đời của gương mặt độ nét cao đã đưa tất cả họ trở về với hình dáng ban đầu. Nhưng hãy nhìn Triệu Lệ Dĩnh, cô ấy không chỉ cố gắng trông trẻ hơn, cũng không dựa vào lớp trang điểm đậm. Cô ấy có thể dễ dàng giảm mỡ mặt, và khi cười, cô ấy để lộ đôi má hồng hào, rạng rỡ hơn cả bắp cải muối chua vùng Đông Bắc Trung Quốc. Tóc hồng, váy mỏng, áo choàng đen, cô ấy là một người mẹ dịu dàng hay một nữ hoàng hào quang? Cô ấy là một bậc thầy cờ vua. Nếu bạn thực sự nói cô ấy đẹp tự nhiên thì bạn đã sai. Ông trời thật bất công với cô ấy. Hơn nữa, việc làm mẹ đã trở thành một ngưỡng cửa mới cho những người nổi tiếng. Ai mà chưa từng trải qua cảm giác bụng phình to, thiếu ngủ và nỗi sợ hãi thường trực, già đi, sau khi sinh con. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh, hình mẫu người mẹ, đã ngay lập tức định nghĩa lại hình ảnh của tất cả những người mẹ. Bạn có thể vừa tự chủ vừa xinh đẹp, chẳng phải cô ấy đã biến những mệt mỏi và cảm giác nhờn rít của việc sinh nở thành vẻ mặt tự tin và điềm tĩnh trên khuôn mặt sao? Đối với những người mẹ bình thường, điều này vừa truyền cảm hứng vừa có chút đau lòng. Phải chăng người khác không mệt mỏi, trong khi chúng ta kiệt sức như bò? Hãy nghĩ mà xem, sự lột xác của Triệu Lệ Dĩnh từ gương mặt tròn trịa, trẻ thơ ngày đầu ra mắt đến vẻ ngoài trưởng thành, dịu dàng, điềm tĩnh dưới ống kính máy quay độ phân giải cao hiện tại là một hành trình đòi hỏi kỹ năng vô cùng lớn. Thành thật mà nói, tất cả chúng ta đều cảm thấy lo lắng khi bật camera trước trên điện thoại. Việc phát trực tiếp video trực tiếp có thể khiến huyết áp của chúng ta tăng vọt chỉ trong vài giây, nhưng Triệu Lệ Dĩnh đã biến sự lo lắng này thành sự tự tin. Bản thân cô ấy cũng chia sẻ rằng mình không bị ràng buộc bởi cái mác mẹ. Sau khi sinh con, cô tiếp tục tập yoga, Pilates và chế độ ăn uống lành mạnh, tỉ mỉ chăm sóc làn da sao cho phù hợp với vóc dáng, chú ý đến từng chi tiết. Người tàn nhẫn, nghĩa là gì? Chính là như vậy, những người liên tục than thở về thời gian trôi qua và việc gia đình bận rộn khiến họ không có thời gian chăm sóc bản thân. Liệu họ có đang lợi dụng sự kiên trì của mình để đổ lỗi không? Người bình thường nghĩ sao? Một người hâm mộ nói, trông Lý Dĩnh giống như em họ hàng nhà tôi vậy, nhìn thế nào cũng thấy dễ chịu. Một phụ nữ trẻ khác bình luận, tôi xem Triệu Lệ Dĩnh trực tiếp vào đêm khuya, chuẩn bị thức dậy tập thể dục vào ngày hôm sau. Đừng đánh giá thấp tin tức giải trí, khát vọng làm đẹp được thể hiện trong các buổi livestream cũng là mong muốn của những người bình thường, không phải ai cũng muốn được như cô ấy. Họ được truyền cảm hứng nhiều hơn từ thái độ của cô, một thái độ thoát khỏi những ràng buộc của việc làm mẹ và vẫn xinh đẹp, điềm tĩnh. Nhưng điều này đặt ra câu hỏi, liệu tiêu chuẩn về cái đẹp của phụ nữ, đặc biệt là các bà mẹ, có quá cao không? Phải chăng nỗi lo lắng về ngoại hình lại trỗi dậy dưới một hình thức mới? Mặc dù có vẻ ngoài nhộn nhịp, nhưng ẩn sau sự bình yên đó vẫn có một nỗi bất an tiềm ẩn. Dường như ai cũng gặp may, một hình mẫu người mẹ xinh đẹp như vậy có thể trở thành người của công chúng. Kỳ vọng của xã hội đối với các bà mẹ có thể sẽ tăng vọt. Liệu điều này có nghĩa là mọi bà mẹ trên thế giới đều phải noi gương Triệu Lệ Dĩnh, nuôi dạy con cái tốt, nhanh chóng lấy lại vóc dáng và giữ được vẻ trẻ trung để đủ điều kiện? Cư dân mạng than thở, tôi 32 tuổi, con tôi 2 tuổi và giấc ngủ là thứ xa xỉ quý giá nhất của tôi. Tôi thậm chí còn chẳng buồn trang điểm, tôi còn tệ hơn Triệu Lệ Dĩnh gấp trăm lần. Thực tế phũ phàng dạy chúng ta rằng ngành giải trí là giải trí, và cuộc sống là cuộc sống.
hầu hết chúng ta sẽ không bao giờ có thể gia nhập vào nhóm người nổi tiếng nhỏ bé đó. Cũng có những ý kiến phản đối, cho rằng miễn là các bà mẹ khỏe mạnh, tại sao họ cần phải cầu kỳ như vậy? Các bà mẹ nên được phép già đi một cách tự nhiên, đừng áp đặt tiêu chuẩn đó lên các ngôi sao nữ. Các cuộc thảo luận trên mạng đang lan truyền chóng mặt và áp lực ngầm như sương khói trong không khí, vô hình nhưng lại lan tỏa. Không chỉ các bà mẹ, mà nhiều người lao động bình thường cũng cảm thấy tự ti. Liệu có hơi méo mó khi các bà mẹ ngày nay vẫn phải chống chọi với tuổi tác, giữ gìn khí chất và vóc dáng là sứ mệnh cuộc đời mình? Làm thế nào mà cái gọi là sự dịu dàng và kiên cường lại trở thành một mục tiêu bị áp đặt cứng nhắc, bước ngoặt đến khi mọi người nhận ra vẻ đẹp của Triệu Lệ Dĩnh không chỉ nằm ở khuôn mặt xinh đẹp, mà còn ở sự nâng cấp về mặt thẩm mỹ, từ vẻ ngoài, nữ tính, trở thành vẻ đẹp, người mẹ. Cô đã phá vỡ định kiến cho rằng việc có con sẽ làm giảm đi vẻ đẹp của mình. Có người nói cô là nữ thần không tuổi, nhưng tôi thì cho rằng cô giống một người mẹ được nâng cấp hơn. Khi xem xét kỹ hơn, triết lý đằng sau sự chuyển mình của cô từ một người phụ nữ chăm chỉ, mặt tròn, thành một người phụ nữ chín chắn, tự chủ, rất đáng để tìm hiểu. Điều này không chỉ liên quan đến việc tập luyện và chế độ ăn uống, cô cũng chia sẻ những căng thẳng, lo lắng và trăn trở về sự phát triển của con cái mà hầu hết các bà mẹ đều gặp phải. Sự khác biệt nằm ở thông điệp của cô, bạn có thể không hoàn hảo, nhưng bạn phải tự thúc đẩy bản thân, cho dù đó là chứng mất ngủ, mệt mỏi hay sự tự ti khi phải thay đổi vai trò. Cô chọn cố gắng hết sức để quản lý bản thân, thay vì chỉ đơn giản là kêu lên tôi không thể làm được, nói thì dễ hơn làm. Làm thế nào cô ấy đạt được điều này? Trên thực tế, đó là việc xóa bỏ định kiến về thiên chức làm mẹ và trả lại vẻ đẹp vốn thuộc về phụ nữ cho chính họ. Đây là sự thay đổi quan trọng nhất, không phải ai cũng cần phải giống như Triệu Lệ Dĩnh, mà là bạn cần cảm thấy mình vẫn có thể kiểm soát được điều gì đó, chỉ khi đó vẻ đẹp đó mới thực sự có giá trị. Một làn sóng ý kiến trên mạng gần đây đã lật đổ quan điểm cũ rằng tuổi tác và địa vị của phụ nữ không nên giới hạn định nghĩa về vẻ đẹp. Suy cho cùng, quan điểm này đang dần bén rễ. Điều quý giá nhất trong ngành giải trí không phải là vẻ đẹp không tuổi, mà là sự tự tin được chắt lọc từ những giá trị cốt lõi. Sự kiên trì này không chỉ mang đến cho các bà mẹ một góc nhìn mới mẻ mà còn là lời cảnh tỉnh cho xã hội, đừng sống như một sản phẩm dây chuyền. Ngay cả những người mẹ cũng có muôn vàn kiểu dáng khác nhau. Câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh phơi bày những mâu thuẫn tiềm ẩn. Liệu phụ nữ có bị áp đặt bởi những tiêu chuẩn hào nhoáng, hay hình mẫu của cô đang truyền cảm hứng cho những người bình thường hơn, làm việc chăm chỉ trong bí mật, nhưng cuộc sống thực không phải là một vở kịch. Đằng sau thành công của Triệu Lệ Dĩnh là nguồn lực dồi dào, một đội ngũ hùng hậu, khả năng quản lý thời gian và nền tảng tài chính vững chắc, những điều mà không phải bà mẹ nào cũng dễ dàng tích lũy được. Với sự thay đổi về tiêu chuẩn thẩm mỹ trong ngành giải trí, hàng ngàn bà mẹ buộc phải tự trang bị cho mình sự tinh tế và kỷ luật bản thân. Câu hỏi đặt ra, nếu bạn không thon thả, trắng trẻo và săn chắc, bạn không phải là một người mẹ tốt. Khuôn mẫu tham khảo này dần trở thành một gánh nặng tâm lý đáng kể. Như một cư dân mạng đã nói, Triệu Lệ Dĩnh rất tận tâm và chăm sóc con cái, nhưng những người bình thường như tôi vẫn phải lau nhà, xếp hàng ở siêu thị và chăm sóc con cái vào ban đêm. Trước Tết, người ta lo lắng về tự do sinh nở, và sau Tết lại có cẩm nang nâng cấp nhan sắc cho mẹ. Tại sao cứ mỗi năm lại có một nỗi lo mới? Một ví dụ điển hình là dì tôi ở Đông Bắc Trung Quốc. Dì ấy cáu gắt vì phải chăm sóc con cái. Mấy năm gần đây, dì ấy không có thời gian chăm sóc bản thân. Sau đó, được truyền cảm hứng từ Internet, cô bắt đầu tìm hiểu về thể hình và làm đẹp. Kết quả là cô vô cùng căng thẳng, và cô liên tục phàn nàn, còn bực bội hơn cả việc phải vật lộn với con cái. Những kỳ vọng xã hội nghe có vẻ khích lệ, nhưng thực chất chúng lại là một gông cùm tâm lý đè nặng lên vai các bà mẹ. Mâu thuẫn tương tự cũng thể hiện rõ trong thị hiếu của đại chúng. Một mặt, có lời kêu gọi liên tục, hãy là chính mình đẹp nhất, mặt khác lại có lời phàn nàn rằng sắc đẹp không phải là tất cả đối với các bà mẹ. Sự chia rẽ ngày càng sâu sắc và rạn nứt không thể vượt qua ngày càng rõ ràng. Liệu nhan sắc của Triệu Lệ Dĩnh đang nâng tầm cái đẹp hay đang chứng minh rằng vẻ đẹp của một người mẹ có thể đa dạng? Câu trả lời vẫn chưa có lời giải đáp. Một số người cho rằng tuổi tác không quan trọng, dường như đang hạ thấp vấn đề, nhưng thực tế, họ đang trốn tránh trách nhiệm của mình. Việc yêu cầu Triệu Lệ Dĩnh dạy tất cả các bà mẹ cách duy trì vẻ ngoài tuy được diễn đạt một cách dễ nghe, nhưng về cơ bản, đó là áp đặt một KPI bất thành văn lên tất cả các bà mẹ. Ai mà chẳng muốn mình xinh đẹp và tự tin chứ? Vấn đề là chúng ta thiếu tài năng và nguồn lực, vậy làm sao đạt được điều đó? Có bao nhiêu bà mẹ mặt mộc có thể chụp được những bức ảnh lung linh khi xách hành đi chợ? Triệu Lệ Dĩnh xinh đẹp như tiên nữ, lại còn có cả ekip, nguồn lực và sự tự chủ kiên định. Những bà mẹ bình thường có thể thấy được điều đó, nhưng họ không thể bắt chước được. Nếu chúng ta thực sự lấy cô ấy làm chuẩn mực,
chẳng phải sẽ dẫn đến câu nói không có mẹ đẹp tức là chưa đủ cố gắng hay sao? Chẳng phải điều đó chỉ càng làm mọi chuyện thêm rắc rối sao? Hơn nữa, cuộc sống bình thường chẳng có ý nghĩa gì sao? Chẳng lẽ mục đích của thế giới này chỉ đơn giản là theo đuổi sự hoàn hảo không tì vết được ghi lại bằng máy ảnh độ phân giải cao sao? Than ôi, nếu những bà mẹ bình thường luôn cảm thấy mình không xứng đáng và bất lực thì đó chính là giao đồ tể, đích thực. Cho tôi hỏi, chúng ta nên noi gương Triệu Lệ Dĩnh, có kỷ luật thì không gì là không thể, hay nên thừa nhận rõ ràng hơn về sự thiếu thốn mối quan hệ và nguồn lực của mình và cứ sống đúng với chính mình? Liệu xã hội có nên lấy ngoại hình của người nổi tiếng làm khuôn mẫu cho tất cả các bà mẹ? Bạn nghĩ nhan sắc của Triệu Lệ Dĩnh mang lại cho các bà mẹ nhiều tự do hơn hay tạo thêm áp lực mới? Liệu chúng ta có thể ngừng đánh giá các bà mẹ qua ngoại hình của họ? Hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của bạn nhé!